Vụ trái mìn 1.000 kg chôn dưới nền tòa thánh. Đây là một âm mưu thâm độc cuối cùng của chánh quyền thuộc địa Pháp, nhằm tiêu diệt đạo Cao Đài. Xin chép ra sau đây, lời tường thuật của cựu thiếu tướng Cao Đài Lê Văn Tất về vụ trái mìn 1.000 kg của quân đội Pháp, bí mật chôn dưới nền Hiệp Thiên Đài tòa thánh. Cốt ý là để giật cho nổ làm sạch tòa thánh khi cần. Trong khi dốc hết tâm sức để diệt đạo, bắt lưu đày Đức hộ Pháp và những chức sắc thiên phong lãnh đạo cùng với một số đông tín đồ, người Pháp lại còn trù mưu đánh một đòn quyết liệt cuối cùng nữa là đánh sập luôn đền thánh Cao Đài, một trung tâm tín ngưỡng thiêng liêng của toàn đạo. Nhân dịp đóng binh chiếm đoạt cả châu Vi tòa thánh, kể từ năm 1942, theo lệnh cấp trên của chúng, một tiểu đoàn quân Pháp ở đó đã chôn một quả địa lôi nặng 1.000 kg dưới nền tòa thánh, để chờ dịp mà giật cho nổ sập tòa thánh này. Việc quân đội Pháp chôn trái mìn 1.000 kg này, toàn đạo không một ai hay biết cả, vì như trên đã nói, hội thánh đã bị lưu đày, người đạo ở thánh địa bị đuổi về quê quán, nhân công xây dựng tòa thánh thì bị giải tán, không được ở lại tòa thánh nữa. Tòa thánh, tuy đã xây cất xong, nhưng trên mặt nền chưa kịp lát gạch, nên khi quân Pháp chiếm đóng ở đó, chúng đã lén chôn một trái mìn ở dưới nền mà không có gặp một sự trở ngại nào cả, và cũng không có ai hay biết gì cả, chỉ trừ có bọn họ mà thôi. Nhưng nhờ có một sự huyền diệu lạ thường, mà người Pháp không thể thực hành được âm mưu thâm độc của chúng. Bởi lẽ Đức Chí Tôn đã đến khai đạo tại nước Việt Nam, đã chọn làng Long Thành tỉnh Tây Ninh làm nơi thánh địa, đặt đền thờ của Ngài, thì thiết tưởng những âm mưu của đám bạch quỷ phàm phu ở mặt thế này, để chống lại và tiêu diệt núi đạo của Ngài, nhất định không thể thành tựu được. Dưới đây là lời trần thuật của thiếu tá tiểu đoàn trưởng người Pháp tên là Robert. Thuở ấy y là viên tiểu đoàn trưởng cuối cùng đã chỉ huy một tiểu đoàn quân Pháp đóng tại châu Vi tòa thánh. Thiếu tá Robert đã ghi lại cho đăng trên tuần báo Paris Match, một tuần báo rất nổi tiếng của Pháp, một câu chuyện rất ly kỳ và huyền diệu mà trong thời gian sống lưu vong tại Phnom Penh, Cao Miên. Kể từ năm 1956, tôi, cựu thiếu tướng Lê Văn Tất, đã có dịp đọc đến. Đầu năm 1956, đúng vào ngày mùng 3 Tết Bính Thân, tôi đã tự ý rời bỏ miền Nam Việt Nam, đang chịu dưới ách thống trị của gia đình Ngô Đình Diệm. 2 ngày sau, nhằm vào mùng 5 Tết Bính Thân, Đức Phạm Hộ Pháp cùng 2 cô con gái là cô Ba Cầm và cô Tư Tranh, và vài vị tùy tùng là ngài Bảo Đạo Hồ Tấn Khoa với con là Hồ Thái Bạch và anh Lê Văn Thoại, Út Thoại, cũng đã rời miền Nam và sang trú ngụ tại Nam Vang. Ít lâu sau, nhân dịp mua một tờ tuần báo Paris Match để đọc như thường lệ, thì nơi mục dành riêng cho độc giả, gọi là Courriers de Lecteurs, tôi bỗng gặp một bài báo của thiếu tá Robert đăng nơi đó, và nói về công việc của bọn họ vào những năm chiếm đóng tại tòa thánh Tây Ninh. Quân đội Pháp khởi đóng tại tòa thánh vào giữa năm 1942, đến ngày 9 tháng 3 năm 1945, thì họ bị Nhật đạo chánh. Thiếu tá Robert đã viết đại khái là: trong vài tuần trước, tôi có đọc một bài phóng sự của quý báo về một tôn giáo mới ở Việt Nam, đó là tôn giáo Cao Đài, và những hình ảnh đăng kèm theo bài báo làm cho tôi nhớ lại tòa thánh Cao Đài Tây Ninh, nơi mà chúng tôi từng đóng quân. Khi phái quân đội vào trấn đóng tại tòa thánh Cao Đài Tây Ninh, nhà cầm quyền đã trù mưu triệt hạ đền thờ này, và có ra lệnh cho chúng tôi chôn một trái mìn 1.000 kg ở dưới nền, với một nhiệm vụ đặc biệt như thế này. Ngày nào quân đội Nhật kéo lên chiếm Tây Ninh và vùng tòa thánh Cao Đài, thì chúng tôi phải cho nổ trái mìn ấy, để phá hủy vĩnh viễn tòa thánh trước khi rút quân chạy đi nơi khác. Khi viên tiểu đoàn trưởng đã đóng ở đây trước tôi được lệnh đổi đi lãnh một nhiệm vụ khác, ông ta có làm một biên bản bàn giao nhiệm vụ với tôi, nhưng không rõ vì nguyên do nào mà trong biên bản bàn giao ấy, ông ta bỏ sót cái khoản quan trọng nói về nhiệm vụ của tiểu đoàn quân Pháp
là phải giật mình cho nổ sập tòa thánh trước khi tiểu đoàn rút lui trước cuộc tiến quân của Nhật. Vì lẽ không có ghi điểm trọng hệ này trong biên bản giao lãnh, nên tôi và tiểu đoàn của tôi là đơn vị cuối cùng chiếm đóng tòa thánh, đã không cho nổ trái mìn nói trên. Ngày nay, tôi tưởng trái mìn vẫn còn nằm ở đó, vậy, hôm nay, xuyên qua quý báo, tôi xin loan báo cho Hội Thánh Cao Đài biết rõ tin này, và ngày nào mà Hội Thánh Cao Đài liên lạc được với tôi sẽ sẵn sàng chỉ chỗ chôn trái mìn ấy cho mà đào lấy lên. Sau khi đã đọc bài báo của thiếu tá Robert, tôi liền đi mua thêm một tờ báo Paris Match khác nữa, đem vào nơi Đức Hộ Pháp cư ngụ, là thánh thất của Hội Thánh Ngoại giáo, do ông giám đạo Huỳnh Hữu Lợi và vợ là bà Hương Nhâm trông coi, và trình cho Đức Ngài xem bài báo của thiếu tá Robert. Đợi đến lúc Đức Hộ Pháp xem xong bài báo, tôi mới đề nghị với Đức Ngài như sau: xin Thầy cho liên lạc với thiếu tá Robert, xuyên qua Paris Match, để hỏi xem cho biết chỗ chôn trái mìn ở dưới đền Thánh Đặng cho đạo ở Tây Ninh Đào, mà lấy lên. Đức Hộ Pháp cười và bảo, không cần gì đâu con, nếu không có ai câu điện, mà giật nó, thì nó sẽ không nổ, để lâu ngày, rồi nó cũng sét và trở thành đất mà thôi. Nghe Đức Hộ Pháp nói như vậy, tôi hầu chuyện với Đức Ngài thêm giây lát nữa, rồi xin cáo lui, và để tờ báo Paris Match lại cho Đức Ngài tham khảo, và sử dụng, khi cần đến. Xuyên qua sự việc này, tôi nghĩ rằng, đã có bàn tay vô hình của các đấng thiên liêng sắp đặt để bảo vệ một cách yên lành cái tòa ngự của Đức Chí Tôn. Nếu chẳng phải vậy, thì thế nào? Mà viên thiếu tá tiền nhiệm của thiếu tá Robert lại có thể bỏ sót cái mật lệnh của cấp trên của họ là giật sập tòa thánh Cao Đài khi nào quân Nhật tiến lên chiếm đóng Tây Ninh và vùng thánh địa. Cũng có thể cho rằng viên thiếu tá nọ đã có ý tốt, đã có đạo tâm, nên không ghi cái mật lệnh ác độc nọ vào biên bản bàn giao đã kể trên. Nhưng người nhà binh mà không thi hành một mệnh lệnh bí mật nào của cấp trên, thì phải bị đưa ra trước tòa án quân sự ngay, và khi đã dám qua mặt thượng cấp như thế, viên thiếu tá nọ phải là một người hết sức liều mạng, nên mới dám vi lệnh cấp trên một cách trắng trợn như vậy. Cũng có thể nói là tình trạng chánh quyền thuộc địa Pháp ở Đông Dương chẳng khác nào như chỉ mành treo chuông. Do sự tiến triển của tình hình chiến trận, Nhật càng ngày càng siết chặt sự kiểm soát đối với Pháp, còn ở chánh quốc Pháp thì tình hình rất rối ren và đen tối, khiến cho tất cả người Pháp ở Đông Dương, từ toàn quyền địch Hus xuống đến tên thuộc hạ nhỏ cấp nhất, đều rụng chí thối thần. Bởi vậy nên trường hợp của viên thiếu tá tiền nhiệm của thiếu tá Robert, hẳn là ông ta không còn có một sự thiết tha nào đối với công việc diệt đạo nữa, để mà chát thêm tội tình, và mang lấy một cảm giác tội lỗi. Nó sẽ dằn vặt lương tâm của ông ta suốt cả đời. Có lẽ do vậy mà ông ta không ghi cái mật lệnh ác độc nọ vào biên bản bàn giao giữa ông ta và thiếu tá Robert, mà làm gì? Có những hạng người nhà binh từng lấy làm vinh diệu khi diệt những kẻ địch có súng trong tay hẳn hòi và chống cự lại họ. Trái lại, họ cảm thấy nhục nhã khi bị bắt buộc phải đàn áp những người nông dân tu hiền, không có một tấc sắt trong tay, hoặc phải giật sập một đền thờ nguy nga, tượng trưng cho một nền văn hóa mới, mà không có một người lính nào bảo vệ cả. Có thể là viên thiếu tá nọ thuộc về hạng người này, nên khi gặp thời cơ thuận tiện, lúc chánh quyền thuộc địa sắp tan rã, ông ta mới lờ đi cái mật lệnh cấp trên. Tôi cho rằng đây cũng là một cách sắp đặt của các đấng để giữ vẹn cái đền thờ của Đức Chí Tôn,